dối. Đến chuyện của em cũng đem khoe, em còn có điều khát khao với tình yêu em vẫn luôn xanh nhẹ. Em yêu với tình cảm luôn linh cảm mà mặt chân phế. Em sẵn sàng ấp dỗ một người nếu không kể em nghe. Này rất là nét luôn.